Nếu bạn hỏi 10 người ai là người đã sáng chế ra ô tô, rất có thể quá nửa trong số đó sẽ trả lời ngay. Đó là Henry Ford. Bởi vì ông quá nổi tiếng, quá thương hiệu và quá huyền thoại. Nhưng sự thật lại hoàn toàn khác. Henry Ford không phải là người phát minh ra ô tô. Đúng hơn, ông là người đưa ô tô vào từng ngôi nhà, chứ không phải là người nghĩ ra chiếc ô tô đầu tiên. Câu chuyện về chiếc ô tô thực sự là phức tạp hơn, thú vị hơn và đôi khi gây sốc hơn những gì chúng ta nghĩ. Nó bắt đầu bằng những bộ máy chạy bằng hơi nước cồng kềnh, rồi đến những nhà khoa học lập dị và kết thúc bởi một phát minh mang tên Ben Pertat Motorwagen, thứ mà thế giới công nhận là chiếc ô tô đúng nghĩa. Ngày nay bạn sẽ nhìn thấy những chiếc ô tô phi ảo ảo ở trên đường, đèn led sáng trưng, màn hình cảm ứng, những động cơ rất khỏe, nhưng nguồn gốc của nó thì lại lộn xộn vô cùng. Lộn xộn đúng nghĩa bởi vì mỗi người tạo ra một thành phần khác nhau của cái ô tô. Có người để phát minh ra động cơ, có người nghĩ ra khung xe, có người làm hệ thống đánh lửa và có người chế ra cái bánh. Chỉ đến khi một thiên tài ghép chúng lại với nhau thì chiếc ô tô mới chào đời. Và điều thú vị, người ghép thành công không phải là Henry Ford mà là một ông kỹ sư người Đức có cái tên nghe khá sang, Kurt Benz. Trước khi Kurt Benz xuất hiện, nhân loại đã có một hành trình dài đầy kỳ cục. Chiếc xe đầu tiên chạy được bằng động lực không phải sức người và sức ngựa xuất hiện ở Pháp từ năm 1769, tức là trước thời đại của ông Kurt Benz tận 120 năm. Tác giả đó là Nicolas Joseph Conot, một kỹ sư quân sự, và sản phẩm của ông đó là một con quái thú trong ngoặc kép bằng 3 bánh, nặng khoảng 2,5 tấn, dùng nồi hôi nước và chạy được với vận tốc là 4 km/h. Đã vậy còn phải dừng mỗi 15 phút để nấu nước lại cho nóng. Chưa hết nó chạy không vững, khung xe rung bần bật và trong lần thử nghiệm chính thức, nó đã đâm sập bức tường của một doanh trại. Đây được ghi nhận là vụ tai nạn ô tô đầu tiên trên thế giới. Nghe rất hài hước nhưng đó là một bước khởi đầu quan trọng, bởi vì lần đầu tiên trong lịch sử, con người đã lái được một cỗ máy tự chạy bằng năng lượng chứ không phải là bằng sức người hay sức động vật. Nếu nói ai là người đầu tiên làm ra xe tự chạy thì đáp án đó là ông Conot từ Pháp. Nhưng thứ ông làm ra chưa phải là ô tô hiện đại. Ô tô hiện đại phải có gì? Ô tô hiện đại phải có động cơ đốt trong chứ không phải là động cơ hơi nước, phải có hệ thống đánh lửa, phải có bánh xe được bọc cao su, phải có va lăng và phải truyền lực hợp lý. Những thứ này phải chờ hơn 100 năm sau. Vào khoảng những năm 1850 đến 1870, châu Âu bước vào thời kỳ công nghiệp hóa mạnh mẽ. Ai cũng muốn chế ra động cơ mạnh hơn, nhỏ hơn nhưng lại bền hơn. Tại Đức, hai cái tên nổi bật xuất hiện, đó là ông Nikolaus Otto, ông tổ của động cơ 4 thì, và một ông nữa có tên là ông Daimler. Ông này thì muốn tối ưu hóa động cơ để nó nhỏ gọn và lắp lên xe. Otto phát minh ra chu trình 4 kỳ vào năm 1876, thứ mà hầu hết động cơ ô tô ngày nay vẫn dùng. Bạn nghe thấy tiếng ô tô hoặc tiếng xe máy nổ bùm bụp, đó là nhờ vận hành 4 kỳ. 1 là hút khí, 2 là nén, 3 là nổ và 4 là xả. Nếu không có ông Otto, ông Kurt Benz cũng không có nguyên liệu nền để ghép thành ô tô. Còn ông Daimler thì chế ra động cơ nhỏ gọn, chạy xăng, tốc độ cao hơn và đặc biệt có thể gắn vào xe ngựa để chạy bằng máy. Nhưng vẫn thiếu một thiên tài cuối cùng để kết nối mọi thứ lại. Đến năm 1886, Kurt Benz, một kỹ sư cơ khí người Đức, tạo ra cú nổ lớn nhất trong lịch sử ngành giao thông. Đó là chiếc ô tô có tên Ben Patent Motorwagen số 1. Một cỗ xe 3 bánh chạy bằng xăng, động cơ 1 xi lanh, tốc độ tối đa là 16 km/h. Và quan trọng nhất, Ben là người đầu tiên kết hợp tất cả những yếu tố này để tạo thành một chiếc ô tô hoàn chỉnh về mặt khái niệm. Nó có động cơ đốt trong chạy xăng, có buji đánh lửa, có bộ chế hòa khí, có bánh xe cao su, có khung thiết kế phục vụ động cơ. Nó được cấp bằng sáng chế vào ngày 29 tháng 1 năm 1886 và đây được coi là ngày khai sinh của ô tô hiện đại. Nhưng tính cách của Ben hơi nhút nhát, ông chỉ dám thử xe trong sân nhà mình, không dám chạy ra ngoài đường. Và rồi lịch sử bước sang một trang mới nhờ vợ của ông. Xin giới thiệu đây là Bertha Benz, vợ của ông Kurt Benz, một người phụ nữ cứng đầu, liều lĩnh và quan trọng nhất là trong câu chuyện ô tô, bà là một nhân vật đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Năm 1888, khi chồng còn loay hoay sợ hỏng xe thì bà Bertha đã quyết định, thôi ông cứ để đấy tôi lái cho. Một buổi sáng bà đã quyết định dắt hai con trai lên chiếc Motorwagen, lúc này đã là phiên bản số 3 và chạy thẳng một quãng đường dài hơn 100 cây số. Bà không xin phép chồng, không nói trước với ai, không có bản đồ và tất nhiên không có trạm xăng, vì làm gì đã có thứ gì tồn tại như vậy. Đến đoạn hết xăng thì bà phải tấp vào hiệu thuốc mua benzen, thứ lúc bấy giờ chỉ làm rung môi. Đây được coi là trạm xăng đầu tiên trên thế giới. Đi đường bị mất phanh, bà sửa bằng cách lấy dây ra làm phanh mới. Đi đường bị tắc ống dẫn nhiên liệu, bà lấy cây kẹp tóc ra thông ống. Hết nước làm mát thì bà xuống suối và múc nước. Kết quả, bà Bertha trở thành người đầu tiên lái ô tô đường dài trong lịch sử nhân loại.
Nhờ chuyến đi này, báo chí Đức nổ tung, khách hàng kéo tới xem phát minh của ông Ben. Và nhờ đó, ngành công nghiệp ô tô chính thức được sống lại. Nếu không có bà Ben, có lẽ ông Ben đã bỏ cuộc. Tưởng rằng ông Ben một mình một ngựa, nhưng không. Cùng thời điểm đó, một cặp đôi thiên tài khác cũng sáng tạo ô tô theo hướng riêng. Đó là Daimler như đã nói, và Maybach. Khi Ben tập trung vào xe 3 bánh, Daimler lại thích xe 4 bánh, thứ gần với ô tô ngày nay hơn. Daimler và Maybach đã chế ra động cơ tốc độ cao, gọn, mạnh và bắt đầu lắp lên xe, lên tàu, lên thuyền, thậm chí là lên những thứ bay được. Và đến khoảng năm 1889 họ cũng trình làng chiếc ô tô hoàn chỉnh. Vậy thì cái ông Henry Ford là ai mà cả thế giới cứ nói về ông ấy như thể ông ấy là người phát minh ra ô tô? Ông này có phải là người phát minh ra ô tô hay không? Câu trả lời chắc chắn là không. Ông Henry Ford sinh năm 1863, tức là sau ông Ben hẳn 19 năm. Thế nhưng mà tại sao ông lại nổi tiếng đến mức ai cũng nghĩ ông phát minh ra ô tô? Bởi vì ông Henry Ford là người đã phát minh ra dây chuyền lắp ráp hàng loạt. Thay vì làm một chiếc xe trong vài ngày, ông Ford đã tạo ra phương pháp lắp ráp, sản xuất ô tô hàng loạt. Và từ đó, ông giảm giá ô tô đến mức người bình thường cũng mua được. Chiếc Model T của Ford ra đời vào năm 1908 với giá chỉ khoảng 850 đô la Mỹ, về sau giảm xuống còn gần 300 đô la Mỹ. Trong khi ô tô thời đó thường có giá từ 1.500 cho đến 2.000 đô la Mỹ và chỉ dành cho giới siêu giàu với thời giá lúc bấy giờ. Ông Ford cũng biến ô tô trở thành biểu tượng của nước Mỹ. Nhờ ông Ford, ô tô không còn là đồ dùng, đồ chơi của quý tộc, nó trở thành phương tiện của mọi gia đình. Thế nên ông Ford mới được gọi là người phổ cập ô tô, chứ không phải là người sáng chế ra ô tô. Sau đây là một số sự thật thú vị về ô tô. Ngày nay chúng ta đang nói rất nhiều về xe điện, nhưng sự thật là xe điện xuất hiện trước cả xe xăng hàng chục năm. Nhiều người tưởng xe điện là công nghệ mới, nhưng từ những năm 1830, xe điện đã chạy trên đường phố châu Âu. Nhưng lý do nó biến mất là gì? Đó là pin nặng, yếu và đắt. Xe xăng thì rẻ hơn, động cơ đốt trong mạnh mẽ hơn. Và tới thế kỷ 21, khi pin lithium mới phát triển, thì xe điện mới được hồi sinh. Lịch sử đúng là đã đi được một vòng rồi quay lại chỗ cũ. Và bạn có biết được rằng chiếc xe đạt vận tốc 100 km/h đầu tiên trên thế giới cũng là một chiếc xe điện. Luật giao thông đầu tiên trên thế giới quy định xe cơ giới chỉ được chạy với vận tốc 3 km/h. Đó là luật ở Anh được ban hành vào năm 1865. Trong thành phố thì tối đa là 3 km/h, ngoài thành phố thì tối đa là 6 km/h. Và phải có một người đi bộ cầm cờ đỏ đi trước xe để cảnh báo dân chúng. Xe ô tô thời đó chẳng khác gì một đoàn rước. Ngày nay đi xe thì chắc chắn là phải có gương rồi, nhưng bạn có biết được rằng gương chiếu hậu được phát minh từ một mẹo gian lận trong đua xe. Năm 1911, tại một giải đua xe, tay đua Ray Harun không muốn mang theo người quan sát phía sau vì xe sẽ nặng hơn. Ông bèn gắn một chiếc gương nhỏ đặt trước mặt. Kết quả, xe nhẹ hơn, ông ấy thắng giải và gương chiếu hậu trở thành tiêu chuẩn cho mọi chiếc xe hơi. Một phát minh từ màn ăn gian nhưng đã cứu sống cả tỷ người sau này. Và bạn có biết được đâu là chiếc xe ô tô bán chạy nhất trong lịch sử hành tinh? Đó là Toyota Corolla. Đây là mẫu xe bán chạy nhất mọi thời đại, bán được hơn 50 triệu chiếc. Kể từ năm 1966, cứ 40 giây lại có một chiếc Corolla mới xuất xưởng. Lý do thành công ư? Nó rất bền, nó dễ sửa, nó rẻ để vận hành. Corolla trở thành mẫu xe quốc dân ở nhiều nước. Xe taxi, xe gia đình, xe tập lái, làm gì cũng được. Đây là một trong những sản phẩm thành công nhất trong lịch sử nhân loại. Ngày nay, ô tô là một ngành công nghiệp trị giá 3,5 nghìn tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Và nó bắt đầu từ một ông kỹ sư loay hoay trong gara và một người vợ liều lĩnh. Câu chuyện của ông K và bà Bertha Ben là minh chứng rằng phát minh vĩ đại không phải lúc nào cũng xuất phát từ phòng thí nghiệm hoành tráng. Đôi khi nó bắt đầu từ một gia đình nhỏ, từ một ý tưởng điên rồ và một người vợ đủ tin chồng để lái xe trong một quãng đường rất dài. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.